hướng dẫn luôn, chưa bóc cách hướng dẫn luôn, chưa đập. Đó thì con này đó mới gần như là 98%, mới 98%, không mới. Đó, mình để sang bên, để sạc lên luôn. Đó. Thì cái con này mình không có cục biến thế để mình test cho nó hoàn chỉnh được, nên mình lên đây mình bán mù luôn, mình không có cái cục đối điện nên mình bán mù luôn. Thì cái giá bán mù thì rẻ hơn. Nếu mà con nào mình test được á, thì mình bán 1,2 triệu 1,3 triệu á, full bộ á. Mà mình bán mù á, mình bán bộ này bán 900 thôi. 900 là hộp, sách hướng dẫn, sạc này. Thì hôm bữa mình vô trong bà chị kia thì mình cắm điện lên mình test, mình mới test bà cho cắm có 5 phút à. Đang ngồi cắm cái bà đuối thì mình cắm, mình kích lên mình test máy thì ok. Mình tính ngồi đó mình test chắc tầm 3-4 tiếng coi bên sao, ngồi 5 phút cái bà kêu để máy bà còn làm ăn, bà đuối thì đi thôi. Thì bây giờ mình test cái máy này đi tâm dương. Đó, máy này đó, cái này đúng đó. Đó thì máy đó, thì mình bán cái máy, mình bao cái máy, còn một bên mình chưa test được nên mình bán mù. Bán giá này là giá này, một bên này nó chạy có xíu này đó, đó cắm 5 phút thì chả lên được. Rồi. Cái bộ này là mình bán là 900.000 đầy đủ luôn nha. Cái thùng còn mới lắm này anh em nào mua về trưng bày xài, trưng bày. Con này là Etherman đó, này là lực đập là 110 Newton đó, khá mạnh. Và là cũng là dòng 12V thì cái lực đập mà 110 Newton là gọi là khá mạnh á, gọi là tầm cao á, chứ không phải là yếu. Rồi đó, thì cái bộ này thì mình đưa lên đó mình coi ai mua được mua đó. Rồi, cảm ơn các bác đã xem kênh của mình. Rồi, bác nào chưa đăng ký thì nhớ đăng ký kênh của mình giúp mình. Rồi mình cảm ơn thì theo dõi những cái máy mình sẽ về. Rồi mình cũng thường mình rảnh mình cũng sẽ tạo ra cho các cái sản phẩm mới đó. Rồi, chào các bạn.